Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, người lao động được nghỉ liền 9 ngày, tính cả thứ Bảy và Chủ nhật, là từ thứ Bảy ngày mùng 2 tháng 2 đến hết Chủ nhật ngày mùng 10 tháng 2, tức là ngày 28 tháng Chạp năm Mậu Tuất đến hết ngày mùng 6 tháng Giêng năm Kỷ Hợi. Giỗ Tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 âm lịch. Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay rơi vào Chủ nhật ngày 14 tháng 4 dương lịch. Vì thế người lao động sẽ được nghỉ bù một ngày vào ngày thứ Hai ngày 15 tháng 4. Như vậy, nếu cộng thêm ngày nghỉ cuối tuần là thứ Bảy, thì người lao động được nghỉ Giỗ Tổ Hùng Vương tổng cộng 3 ngày, từ thứ Bảy đến hết thứ Hai, ngày 13, ngày 15 tháng 4. Dịp lễ ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 dịp lễ này, công chức, viên chức sẽ được nghỉ từ thứ Hai ngày 29 tháng 4 đến hết thứ Tư ngày mùng 1 tháng 5, đi làm bù vào thứ Bảy ngày mùng 4 tháng 5. Như vậy, tính cả thứ Bảy, Chủ nhật, dịp lễ ngày 30 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5 được nghỉ 5 ngày. Lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, do ngày lễ rơi vào thứ Hai. Nếu cộng thêm 2 ngày nghỉ cuối tuần, người lao động được nghỉ tổng cộng 3 ngày, từ thứ Bảy ngày 31 tháng 8 đến thứ Hai ngày mùng 2 tháng 9. Mới đây, người lao động đã được nghỉ lễ Tết Dương lịch 4 ngày, từ thứ Bảy, ngày 29 tháng 12 năm 2018, đến hết ngày thứ Ba, ngày mùng 1 tháng 1 năm 2019. Tổng cộng, năm 2019, người lao động được nghỉ lễ Tết 24 ngày. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lưu ý, các cơ quan thực hiện lịch nghỉ trên cần bố trí sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục, đảm bảo tốt công tác phục vụ nhân dân. Các cơ quan không thực hiện lịch nghỉ thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần sẽ căn cứ vào chương trình, kế hoạch cụ thể của đơn vị để bố trí lịch nghỉ phù hợp. Tin Tết Nguyên đán 2019 được nghỉ mấy ngày.